Có tem nè cả nhà. Công ty Thái Bình, cua Nam Căn, Cà Mau. Để em check thử coi là có phải là cua Cà Mau đúng gốc không? Ủa, có check được hả? Dạ đúng rồi. Có check bằng mã dập đó. Sản phẩm chính hãng nè, cua cớm không dây nè. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Ngày hôm nay tụi mình lại thèm hải sản và quyết định sẽ đi ăn cua, cho nên sẽ giới thiệu một địa điểm cua mới nữa để gửi đến cho cả nhà. Vì sao lại chọn cua và quyết định địa điểm mới nữa thì đó là tại vì Phú thấy là quay ở những cái quận khác á thì có nhiều người ở xa quá, thấy cũng có những comment thì mình cũng tụi mình ráng đi kiếm những cái vị trí khác để biết đâu có thể là gần mọi người hơn. Thì bữa là có Tân Bình, quận Nhất, quận 4, thì ngày hôm nay tụi mình đã xuống tới Gò Vấp, một địa điểm cua Cà Mau. Ở đây có cua cớm không dây và đặc biệt là những con cua Cà Mau ở đây đều có cái tem kiểm định từng con một luôn, là khẳng định là cua Cà Mau. Ở địa chỉ là 940 Quang Trung, phường 8, Gò Vấp. Ở đây có bán lẩu cua nữa, 139.000 mang về. Giờ mở cửa là 4 giờ chiều. Rồi, bây giờ thì cả nhà đừng quên like, share cũng như nút subscribe và để ủng hộ kênh phát triển hơn thì mong cả nhà xem hết clip giùm tụi mình nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Chúng ta vào trong tìm hiểu thôi. Cua cớm không dây. Rồi, xin cả nhà ơi, đây trên tay mình là cái menu của cua cớm không dây. Đây là bạn Oanh, bạn là chủ và quản lý cái quán luôn. Đây thì ở trên đây là có giá cua thịt và cua gạch. Là 170.000, này là 2 con đúng không Oanh? Dạ đúng rồi ạ. Là đã bao chế biến và không chế biến thì cũng là giá này. Dạ đúng rồi. Đây, có thấy không vậy? Thấy. Và đặc biệt là có cua cớm 2 da 690.000 một ký. Ở đây có bán bánh canh cua nữa nè, súp cua nè và cơm chiên cua. Đây, lẩu cua thịt 139.000 là mang về, dùng tại quán là 169.000. Nếu mà cua gạch là 169 và cua gạch dùng tại quán là 189. Đó. Rồi bây giờ anh sao ta? Ok Oanh ơi, chắc là giờ nhờ anh Oanh giới thiệu cho mà tụi anh nha. Ở đây anh thấy có 4 cái ngăn cua này, là cua này như thế nào vậy Oanh? Dạ cái ngăn này là ngăn 2 con 170.000. Là cua thịt đó. Dạ. Bên đây là em phân sẵn hết đó đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Đây nè cả nhà. Đây đều là cua Cà Mau. Dạ đúng rồi. 5 căn Cà Mau. 5 căn Cà Mau. Dạ. Có tem nè cả nhà. Công ty Thái Bình, cua Nam Căn, Cà Mau. Tem truy xuất nguồn gốc, mỗi con đều có một cái tem vậy nha cả nhà. Đó. Để em check thử coi là có phải là cua Cà Mau đúng gốc không? Ủa, có chép được hả? Dạ đúng rồi. Có chép bằng mã dập đó.
sản phẩm chính hãng nè, cua cớm không dây nè, quét cái là hiện lên luôn. Đó. Ghê ghê ghê. Rồi bên đây. Dạ bên đây là 2 con 190.000. 90.000, cao hơn 20.000, là tức là nó to hơn đúng không em? Dạ đúng rồi, chất lượng thì như nhau ạ. Đây. Ồ, con này màu đen, đen lùi luôn rồi. Màu hết. Màu lắm. Cái con này mắc cười lắm nha. Mình chỉ cần mình nhìn nó vô thôi là bắt đầu nó ngửa mặt lên nó nhìn mình liền. Để cái máy vô. Còn đây, ở dưới đây. Dạ ở dưới đây là 220 một con bò. 220. Anh thấy là ở ngoài là mình để là có là bao ăn 1 đổi 1 luôn. Dạ đúng rồi, ví dụ mà bên em hấp lên á mà càng hay là cua mà có bị óp hay là bên em đổi lại luôn ạ. Đổi lại luôn. Đổi mất công khách về mất dấu. Dạ. Còn đây là 3 con cua gạch, ví dụ như là anh muốn kiểm tra gạch có đầy hay không á thì đây sẽ có cái đèn pin. Ồ. Dạ. Thế anh kiểm tra bằng cách là anh soi nè. Từ từ nha, để anh cầm lên nha. Dạ. Cái này là cua thịt đúng không? Thì cua gạch. Cua gạch. Anh soi ở đây nè, ví dụ mà anh không thấy cái đường nào mà nó xuyên qua là cua nó là đầy. Còn ví dụ mà em thử cho anh một con cua thịt ha. Giờ con cua thịt thì nó không có gạch nhưng mà mình soi nè. Soi sao ta? Tối anh thấy nè. Để em lấy con. Tối phải tối thì nó mới thấy. Đó thấy không? Anh thấy nó xuyên qua. Là tức là nó không có gạch. Cái đèn ở đây. Đúng rồi, nó chỉ có 2 cụm dây thôi. Còn con cua gạch đó thì anh muốn kiểm tra bằng cách đó là con nào đầy á 100% á là anh soi thoải mái luôn. Là nó đâu có xiên, nó đầy hết cái mai luôn. Và bên đây là bán gạch 100%. Ôi cho anh mượn cây vui vậy. Cây này là đặt riêng hay là để dùng để dùng chỉ chuyên dụng để làm cua? Chuyên dụng để soi cua thôi à. Ô cây vui. Mới đầu tiên thấy cái dụng cụ bủ bói rồi. 2 con 250 ạ. 250. Dạ. Còn đây là cua cốm ạ. Đây, cua cốm. Đây là cua cốm 2 da, con này cốm rệu. Cốm rệu là cách coi, đây là cốm rệu mà cốm rệu cái. Là coi bằng cách là lông nó đỏ. Lông đỏ đây hả? Dạ đúng rồi ạ. Rệu là sao em? Rệu là tức là nó bị vỏ nè. Cái vỏ nó chuẩn bị nó tách ra luôn. Nó tách cái phần vỏ ra. Đó. Là rệu. Còn con cốm đực á thì nó không có kiểm tra được cái bằng cách là kiểm tra yếm la lông thì mình mở cái chân chèo nó lên mà mình soi á, cái chân chèo này có cái chỉ đỏ anh là cua cốm đỏ. Giờ dùng cái này soi được không? Hay là không? Con này ví dụ cũng soi được luôn, là nó bứt hai cái này là da nó lớp đầy rồi, nó không có xuyên qua như cua thịt được. Em soi thử cho anh coi, em thấy không? Là nó không có thấy được cái gì hết trơn á. Không có thấy được cái gì á. Là da của nó đầy hết luôn rồi đó, là không phải là cốm xám. Vậy tức cái nãy em nói là cái này đúng không? Là thấy đỏ đỏ là ở trong ở đây nè, có một cái đường chỉ nè, thấy không? Phải thấy sáng mới thấy rõ. Nói chung là nó ngược sáng á cả nhà, thì cả nhà mới thấy được cái phần ở trong. Có một cái đường chỉ đỏ đây nè. Ai mà không tin ý là không biết được đâu. Tức là người mua vô em sẽ cho, ví dụ người ta tới ăn là kiểm tra từ đây hay là làm xong mới kiểm tra? Em cho kiểm tra từ đây luôn anh. Khách quen thì họ không biết, là chỉ cần kêu là mình làm ra cho họ luôn. Ví dụ tách ra 2 da là ok. Ok. Dạ. Còn khách nào không biết thì em mới hướng dẫn chi tiết cho họ. Còn cái cua dưới đây? Dạ cua dưới đây là khách bên em đặt một chiều á, giao cho khách có tiền cách. Đặt cua sắm về là tiền luôn. Nhưng mà bên mình có nhận đặt cua về làm luôn không? Dạ có. Có luôn. Dạ. 4 giờ là mình bán đến 9 giờ hay sao? Dạ đúng rồi, 4 giờ mở cửa từ 4 giờ tới 9 giờ tối là đóng cửa. Rồi vậy mình có nghỉ ngày nào hay là cái cua mình có cái loại nào thường là nó không có không? Dạ ví dụ như là cua cốm 2 da nó đặc biệt cái là không phải là ngày nào cũng có, mà là ví dụ ngày nào bên em cũng đặt, nhưng mà ở dưới thì bữa nào có ngon thì họ sẽ gửi lên cho em, còn không đạt là không gửi. Cua cốm với cua lột là khác nhau đúng không em? Dạ đúng rồi ạ. Là cua lột là coi như là nó tách ra cái vỏ luôn. Cua cốm là cua 2 da, còn cua lột có là lúc đó là nó đã lột rồi, nó không còn chất dinh dưỡng nữa rồi. Nó chỉ có cái mình không thì thôi, nó to mình thôi. Dạ. Đây cả nhà ơi, đây là những con cua. Bây giờ mình bắt cua. Đây 2 con cua cớm của mình nè cả nhà ơi. Chỉ có cua cớm mới cân thôi nha. Cua kia là đã được phân rồi. Là 3 lạng đúng không em? Dạ. 2 con 3 lạng. 3 lạng 7. 255.000. 255.000.
Ok, 250 Rồi. rồi. Rồi, mình cứ làm nha. Trên tay là con cua cớm á cả nhà. Chung là cái công đoạn 18 cộng mình lướt qua rồi. Sau công đoạn đó thì là coi như là bây giờ là chà từng con cho nó sạch. Mình chà xong là coi như là mình chế biến luôn đúng không? Rồi. Còn mấy con kia rồi sao chà ta? Cua gạch đó. Ok, đây toàn bộ thành phẩm của chúng ta ngày hôm nay nè cả nhà. Thì đây là hai con cua cớm. Cớm thì nói chung là sẽ là hấp, là ăn ngon nhất. Và đây là hai con cua gạch làm sốt. Đó. Cái mai nha cả nhà. Nè Phúc ém lộn 4 con. Đây là hai con cua thịt. Và còn một món lẩu nữa là một cái con cua đó mà không có để đây, mình để riêng một lát hồi ấy. Rồi bây giờ là hấp hết đúng không em? Rồi. Vậy là hấp hết luôn cái này luôn đúng không Oanh? Dạ đúng rồi anh. Đó. Rồi hấp. Ủa còn cái lò bên đây là mình làm cái gì? Dạ cái lò đó là bên em nướng lúc trước bên em nướng vẹn nha. Nướng vẹn. Lâu lâu nướng bánh tặng khách. Ok. Bao lâu ha? Dạ hấp là khoảng 12 phút là chín ha. 12 phút. Chín rồi cả nhà. Họ đưa ra cho nó vào nha. 12 phút. Quên nói cả nhà thì chợ Liên Diện này là chiều qua chợ Hành Đông Tây chạy lên một chút xíu là tới nha cả nhà. Đây. Bây giờ mình sẽ làm gì? Anh em sẽ test càng. Test càng. Trước khi ra cho khách anh em sẽ test càng hết. Cua đạt thì anh em nó cho ra. Cớm này cả nhà. Đây. Rồi, ngày hôm nay chúng ta đã biết thêm một cách là kiểm tra cua cớm với lại sử dụng bổ bối đèn soi mình cua. Cái gì món mình có điện thoại mình cầm dưới đúng rồi được. Đỡ. Đó. Đây con cua cớm. Cua cớm nha. Lát bụng cái muỗng này đặt được. Làm như là coi như là mỗi lần đều là đập hết vậy. Toàn bộ 100% cua ra sẽ là đập càng hết. Đạt thì mình mới ra cua. Rồi, biến ngoài kia. Rồi. Đây luôn. Đang làm là cái sốt gì? Dạ đây là sốt bơ tỏi. Sốt bơ tỏi. Cái sốt bơ tỏi. Thì Phú đã gọi là một sốt bơ tỏi nè, cua cớm hấp nè, và cua gạch sốt rang muối. Rang muối này là sốt rang muối ớt đúng không anh? Dạ đúng rồi anh. Ướt đúng không? Dạ. Bơ tỏi ngon quá luôn. Rồi. Thì
Oanh cũng có chia sẻ là coi như là cua cả nhà tới đây á, là mình sẽ lựa cua bên kia, coi như là ăn tới đâu mới làm tới đó, chứ không có phải là luộc hấp làm sẵn rồi tới mới làm món như cả nhà. Rồi lấy từ cua sống ra luôn. Cua đã chín rồi, chúng mình tháo vào cái nước sốt thôi, không có để lâu quá. Cái này bánh mì mình bánh mì riêng á. Dạ, bánh mì gì? Chào thế, tôi gặp. Để cái sốt cây. Cái nhà để ý nãy giờ thì cái nhà thì những cái cua ở đây cũng được phân loại rất là đều với cái kích cỡ và trọng lượng. Rồi, cái này em cắt xong rồi, cắt rồi cho cầm lên cho anh coi. Đó, rồi cầm. Đó, nó nhỏ mà cũng rất là có vỏ. Đó, ok luôn. Đây là rang muối. Một mùi đậm đà lắm nha, cái mùi rất là đậm đà luôn á. Nãy giờ hai món sốt bơ tỏi và sốt rang muối. Mùi muối ớt. Mà nó sọc thẳng vô mũi luôn các bạn. Em gắp một miếng cua lên cho anh coi cái coi cái bên hông đó, vậy nè. Rồi, ok luôn. Em có gốc Cà Mau không? Dạ không à. À dạ. Dạ. Cô đây là người quen hả? Em Dạ, cô cũng người quen. Ok. Rồi. Cái này em có bán quả không? Dạ không à. Không. Dạ. Ủa, cái số mình có điện thoại là mình điện là của em 0908 709 Dạ đúng rồi. Bên em thường có đặt hàng qua Facebook hoặc là kênh bay của em. À. Không dây. 21 với fanpage là khu cớm không dây. Dạ đúng rồi. Rồi, không dây. Em có nhu cầu mình có thể liên hệ qua Facebook nha cả nhà. Thường thì gọi đặt hay là liên hệ đặt đó thì như thế nào? Dạ khi nào cũng được hết anh. Khi nào cũng được luôn. Dạ. Rồi, cái số thì nó không có thấy như thế nào. Giá nha. Đó, 170, 190, 220, 250. Cua gạch 250 luôn. Cái size trọng lượng sẽ nhỏ hơn cái cua thịt. Đó. Đặc biệt nếu mà cả nhà đến đây không ăn cua buổi chiều thì mình có thể ăn một tô bánh canh cua đầy đủ là 35.000 nữa nè, có súp cua 30.000 một phần. Cơm chiên cua 45.000 một phần. Rồi, nếu mà ngại thì chúng ta có thể mua cua mang về với cái phần ngoài lẩu là 139.000. Đây là 139.000 để mà chúng ta mang về. Có bò, có viên, rau và một con cua như vậy. Đó. Rồi. Thôi bây giờ thì dân muốn giờ mẹ xin mời cả nhà của chị các bạn. Ok. Thì một món ăn vừa có một sự thay đổi nhẹ, tại vì Phú muốn cho cả nhà thấy một cái phần riêng biệt. Đây là chén súp cua 30.000, chất lượng. Chúng ta sẽ có một miếng nhỏ ốc heo, nửa trứng bách thảo,
Và cua xào 2 trứng cút. 20.000. Mình tráng miệng với cái này trước nha. Trong súp sẽ có bắp, nấm. Ồ, cua ăn rất là ngọt luôn đó nha. Rồi. Đây, trái phải mình chọn bên nào đây? Ăn cua gạch trước nha cả nhà. Để mình cái mặt cua nè. Rồi luôn. Ồ, cái này cái sốt này nó đặc quẹo ở bên ngoài, phần bên ngoài vỏ nè. Đây là cua gạch nha. Chấm ớt xanh. Quên nữa, nãy chia sẻ người ta là Phú đi là phải đi cái giờ sớm, ngày chiều là cái chỗ này nó sẽ hơi thiếu ánh sáng, và khách ở quán nó cũng dạng quán gia đình đó, nên nếu mà khách ngồi là ồn ào quay không có được, phải đi sớm. Ở đây đặc biệt nha là có một cái điều rất là thích, mình sẽ có đầy đủ đồ luôn á, quăng vỏ nè, rửa tay nè. Tao chưa rửa nè, mày có nhu cầu nước chanh không? Rửa thôi. Rất là ngọt thịt. Cái sốt này ngon lắm nghe. Anh em đến thử cái sốt này nha. Có cay á, có đậm đà. Đúng không? Đúng là sốt rang muối. Chấm không? Chấm gì nữa không? Cái này nè. Cái này là sốt muối nè, muối ớt nè, cay lắm luôn á. Hồi nãy Phú thử nhẹ một cái thôi mà nó cay. Chắc thịt, ngọt thịt. Xong cái này mới đập cái càng. Rồi, ít đèn thôi. Đây, cái càng đã được đập sẵn rồi. Chưa. Cái sốt ngon lắm. Sẽ đập. Có đồ bóp càng nữa nhưng mà Phú thấy đập về dễ hơn. Phải né. Phải né. Đó. Đây. Cua không có bị dính nha. Đó. Cua này nó hơi bể. Không phải bể, lộn. Cái sốt đó nó trơn cái tay. Ngọt quá. Tôm tóc thì ngộ quá. Cái gì? Qua tôm tóc mà nó quẹo quá. Rồi, ngọt thịt quá rồi. Thêm một cái càng không? Càng nữa hả? Còn mấy con kia nữa mà. Ok, vậy qua càng lên đây đi. Rồi. Cay quá, cay quá. Đây là cua thịt nha cả nhà. Mình thử cái sốt. Sốt bò tỏi rất là vừa phải, không có bị ngọt hay là bị mặn. Một miếng ớt xanh vô đây nha. Thơm béo. Tuyệt vời. Rồi. Càng nha. Thịt mình phải càng đúng không? Để càng ra riêng đi nha. Đây.
lướt công đoạn. Đó. Cua lên ra, chậm lên nha. Cua thịt. Ê! Rồi. Đây nè đó. Lỗ cái càng rồi. Rồi, đúng mới là xì bùa. Đúng là thì bộ càng này có được như cái càng nãy không? Từ từ. Này cái càng thứ hai không được sơ sót nữa. Cái sốt nó làm trơn cái tay cái nha. Đó. Đây. Bình tĩnh. Ok. Quá ok. Rồi, chấm đi bạn ơi. Hay à. Cái nhà này cái thịt nó đỏ cam. Trời, nói thiệt là giờ ăn cái cua này á, mà bữa ăn cái cua gì kinh ráp á, thấy cua này ngon hơn, thật sự là vậy. Cái thịt nó ngọt hơn. Rồi, ok. Thì lên 47-49 ngày có cái nồi lẩu này, đốt lửa trước. Đó là vui lắm. Dễ. Rồi, trong lúc mình ăn cua cớm, đây, chúng ta cùng nhìn cua cớm. Từ lúc mình quay cua đến giờ là chưa có cái cua cớm đúng không? Bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn cua cớm. Ok. Rất là dinh dưỡng. Đây, cua cớm là nhiều dinh dưỡng lắm luôn đó nha. Ồ, cái cảm giác nó lúc mà cái này nè, cái thịt nó nặng, cảm giác cầm nó rất là đầm tay luôn. Không có đó đâu. Này, nguyên cái da này là ăn được luôn đó nha. Lột kia đó, khó nhìn Đó. này. Đó. Được không? Đó. Ăn với cái miếng này nè. Quét miếng sốt lên mà chấm lên. Chấm muối tiêu chanh nha. Đó. Ngon lắm. Sao bạn? Mình tính ra nãy giờ Phú thích 2.2 này hơn nè. Rất là đậm đà. Hay là sốt ngon. Cua lột là coi như là chất dinh dưỡng nó nhiều vô cùng và nó không có xương, sẽ không có xương nhiều ở chỗ này. Đảo ha. Quá đã luôn á. Gia đình nào đang xem clip này và có ai là đang có em bé hoặc là có bé nhỏ ở nhà, hãy tới đây mua cua cớm ăn, bởi vì cua cớm rất là tốt cho sức khỏe. Nó giúp mình có canxi, rất là tốt cho phụ nữ đang mang thai. Rồi. Cua cớm rất là hiếm cả nha, cho nên vì vậy cái giá thành nó là thường là nó cũng gấp đôi hơn cua thịt, nhưng mà cái chất dinh dưỡng nó rất là cao, bởi vì lúc này là nó đang núp, và cái con này lúc này mà nó núp á, nó rất là khờ, nó dễ bắt. Rồi. Ăn tuyệt vời. Vậy chấm này ngon. Nghe biết không, chỉ là nhiều khi chỉ là một số thịt nhỏ vậy thôi, mà cái lúc mà cái cảm giác hai cái răng mình nó cắn nó đầy thịt, mà nó xớ, nó dai. Một phần mình thích ăn cua là cả nhà biết không, như nãy nói canxi Phú rất là yếu, Tại vì thiếu canxi. dễ bị chấn thương một cái là xương nó bị đau liền.
Để đập một cái càng để các bạn nha. Đây, nhìn lại. Gặp lúc này là rất dinh dưỡng, là rất là béo. Tại nó chuẩn bị lên thành cua lột đó cả nhà. Cái cua cơm ngon ha. Mắc một tí nhưng mà nó rất là nó chất lượng thật sự. Ai da vậy. Đây có bao tay nữa nhưng mà tại Phú không có bỏ bao tay, cả nhà nhìn nè, cái chất lượng thịt nó khá quan trọng với con cua thịt này, nó rất là chắc. Mình lại có một địa chỉ cua nữa rồi. Chất lượng quá chất lượng. Ở đây thì để sao coi, ở đây chắc gần mình, gần nhà mình, món mình cần mình đặt cũng dễ hơn. Ngon quá. Rồi đây, bây giờ trước khi qua mình nhìn ngó lại bạn cua gạch một tí xíu nữa ha. Đây, cua cớm chứ, nguyên liệu. Cái này ăn được nha cả nhà, gần như là mình ăn trọn vẹn con cua này, chất dinh dưỡng rất là nhiều. Tới giờ luyện đơn rồi cả nhà ơi. Ui da. Lẩu đây là lẩu cua dạng măng chua. Đây, thơm măng. Giờ vớt bằng cua vô. Cùng nhìn lại nè nha, cua gạch nha. Có một điều thì ở đây sẽ không có bún nha cả nhà ơi, chỉ là có mì giấy thôi. Mì rồi gắp bò lên. Từ từ tay trái tay phải kết hợp, vớt nó ra luôn. Bắt đầu là dễ ha. Đó, quá trời. Cua đại dương. Ôi chà, nóng quá. Múc sẵn để nãy giờ chứ không phải chứ sợ nóng lắm. Rất là vừa phải luôn. Mình hơi tiếc cho quán, tại vì quán nằm ở ngay cái đường đó cả nhà. Nó ở đây không phải là dạng thuộc khu ăn uống nhiều, cho nên nó cũng sẽ hơi khuất. Nhưng mà không sao, bây giờ Phú đã quay, Phú chia sẻ cho cả nhà rồi, cả nhà đã biết ở ngay địa chỉ này là đã có một cái quán cua. Nói chung là có thể cả nhà thấy cái giá nó sẽ hơi trên một tí xíu, nhưng mà nãy giờ mình ăn từng con cua hay là từ cái nước sốt và thậm chí là cái nước lẩu rất là xứng đáng với đồng tiền cả nhà bỏ ra. Cả nhà đến đây để từ cái thịt cua hay nước chấm gì ăn rất là tuyệt vời. Cái này nếu mà lựa chọn nha, cái này mình không có so sánh, nhưng mà nếu mà lựa chọn thì Phú thích ở đây hơn là những quán cua mà bán dạng cua vậy nè, mà mấy lần trước mà cũng quay. Ở đây làm đậm vị lắm. Rồi xíu mắm rồi, tại ăn này cũng được, muối ngon. Nãy giờ con cua, giờ con cua này cùng nhìn lại. Giờ mình ăn cái mai thôi nha. Rất là chất lượng.
Xe chạy qua lại. chung mà. Ồ, rất là nhiều nha. Nữa. Khổ, rất là dụng về. Tại vì ở nhà biết không, quay cứ phải bắt hình từ từ lấy nét á, cho nên mình cầm không có dám cầm mạnh, cầm sợ thao tác nhanh quá, cầm nhẹ nhẹ nhẹ, làm từ từ như thục nữ vậy đó. Béo nhạy. Cái này ăn tại quán cua gạch 189 nha. Nhưng cua thịt thì là 169. Ok. Rồi, xin phép cả nhà. Rồi. Đây, gấp miếng này. Căng thế. Xong rồi. Sắp tới lúc mình ăn thì mình vui lắm mà cứ cầm bill là mình không vui tí nào. Phải ăn xong phải trả tiền chứ mà không vui, đúng không cả nhà? Rồi thì đây là cái hóa đơn trên tay của Phú, tổng cho bữa ăn nãy là 900.000. Rớt máy. Cái gì? 900.000, tổng cộng là tất cả là quá trời cua luôn. 6, 2, 4, 6 và có một cái nồi lẩu cua. Nhà lại đi 4 người, chúng ta đi 4 người thì chia ra 900, ăn một bữa rất là hoành tráng. Rồi, tính tiền. Nhà bánh giá luôn. Ok. Rồi, xong rồi. Vậy là ngày hôm nay lại giới thiệu được một địa điểm cua phải nói là cực kỳ chất lượng, từ thịt cua cho đến cái nước sốt làm ăn rất là phải nói là ăn đáng đồng tiền luôn đó cả nhà. Có một câu đố về cua xanh và cua đỏ, con nào chạy nhanh hơn, đố cả nhà biết đó. Ai biết rồi thì đừng bật mí nha, cho mấy bạn nào chưa biết các bạn trả lời. Câu này nó quá dễ rồi. Cái gì? Đối diện là công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Isuzu Việt Nam. Địa chỉ 940 Quang Trung, phường 8, quận Gò Vấp. Facebook là cua cớm không dây, hotline là 0908 709 887. Kiều Anh, ai đã từng đặt cua của cua cớm không dây hãy cho mình bình luận ở phía dưới. Còn riêng cá nhân Phú thì sẽ là một khách hàng thân quen ở địa chỉ này không xa. Sẽ đặt tiếp để ăn tại vì cua ngon quá và nước sốt cũng ngon nữa. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp nha. Ai ở gần Người Giáp tranh thủ nha, để đông rồi mất công mình đợi.